Kính thưa quý vị, FDA đã lên kế hoạch giảm lượng kháng sinh sử dụng trên gia súc trang trại. Theo tin từ Hoa Kỳ, Cục Quản lý Thuốc và Thực phẩm Hoa Kỳ gọi tắt là FDA, hiện đang kêu gọi người nông dân giảm lượng kháng sinh mà họ sử dụng trên các vật nuôi trong trang trại. Theo cơ quan này cho hay, việc sử dụng thuốc kháng sinh cho gia súc là rất nguy hiểm, bởi vì điều đó sẽ tạo ra thêm các loại vi khuẩn mới có khả năng kháng thuốc. Điều này cũng đồng nghĩa rằng nếu người tiêu dùng bị nhiễm các loại vi khuẩn nói trên, quá trình điều trị sẽ trở nên khó khăn hơn rất nhiều vì thuốc bị mất tác dụng. Theo cơ quan FDA cho biết, các loại thuốc kháng sinh chỉ được nên sử dụng trong các trường hợp cần thiết, tức là khi gia súc thực sự cần tới sự hỗ trợ y tế. Hiện nay, cơ quan này đã lên kế hoạch loại bỏ một số loại kháng sinh cụ thể ra khỏi quá trình sản xuất thực phẩm. Ngoài ra, cơ quan FDA cũng sẽ giám sát chặt chẽ hơn trong quá trình chăn nuôi, đặc biệt là cách mà người nông dân sử dụng thuốc kháng sinh để kích thích tăng trưởng cho gia súc, hoặc là để giảm thiểu lượng thức ăn mà họ phải tiêu tốn mỗi ngày.